Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái máy bán pháo hoa như thế này. Đây. Ờ, Tại vì trời đang sáng cho nên các bạn sẽ không thấy cái hiệu ấn thuốc của nó. Chút nữa mình sẽ để trời tối và các bạn có thể xem được cái hiệu ứng ánh sáng thuốc của nó. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm. Thì các bạn cần lấy một lắp bất kỳ. Mình khuyên các bạn là nên lấy một lắp sắt đi, tại vì nó bóng và đẹp. Rồi để nó vào ô như thế này. Đấy. Rồi các bạn lấy redstone dot ở như thế này. Rồi các bạn lấy một cái dispenser để ở này để chĩa lên. Rồi các bạn lấy một con gạt xuống một cái. Rồi lấy cái này để vào. Vậy là xong. Bây giờ các bạn chỉ việc lấy pháo hoa. Đấy. Rồi giờ nó sẽ nạp đạn vào. Vì trong quá trình nạp vào cho nó hơi lâu cho nên mình sẽ tua. Xong, mình đã nạp vào xong. Bây giờ thì mình sẽ tua và đến trời tối để cho các bạn xem hiệu ứng thuốc của nó. Và đây, trời đã tối, mình sẽ nhấn hoạt động để cho các bạn xem. Trời mưa luôn mát chứ. Đấy. Và nếu các bạn thích video này thì hãy like và subscribe để mình có thêm động lực để làm nhiều video nữa nhé. Bye.